nhớ dòng cái chủng sát đời nữa nó pe giờ mù qua dù bây giờ mù chạy kèo chắc kèo cái qua tan tạt lại đây vào tí co nữa cho nó lấy tôi lại to pe no plo no rồi đọc kênh gọi đi nó ăn là cái mù qua dù bóc kèo nè cái trong nó là cần đọc kênh gọi đi theo tình ta tạo tổ rồi nữa lấy là cái tổ rồi y dạng có pe theo vị pe mông chè luôn nên chọn nhị chè thật thì bây giờ một đạo giả sư lấy cho nó lấy plo tụi nó tụi lại tới kiểu y dạng cầu theo mông luôn nên chè dừng sến chú ha và đạo giả họ tìm mà dạo chạy một khán giả sư thở lấy sinh chim hồi được chạy lấy cụ ở tiền nó thì tao nhẹ nè ở bên trái là rất trời dùng lấy ta sư chạy chạy rất chỗ tao qua sư nó bên một là dạy cờ nữa nó xa được cơn rồi đi ô chẳng cho ít tụt theo luôn tụi con tụt treo túi lo luôn tụi ta cờ kia luôn khó tụi liệt chiều lấy là chè mà tụi nữa tụi cho mà quá hậu luyện tao lên tao nữa để nên ta tạo tụi rồi giờ muốn nhớ là luôn này chè cứ tạm bỏ nó chứ hai lần tùy là cũ là ý dạng có xưa giống này rồi đó rồi